Chào mừng các bạn đã đến với BlitzFact, số đặc biệt dành riêng cho phiên bản WordPC. Điểm chung của đa số chúng ta khi chơi game là để giải trí, có những phút giây vui vẻ, thoải mái sau thời gian học tập và làm việc mệt mỏi. Đấy là cho tới khi, vài tháng trước, con game này đã khiến mình nhẹ ví tiền vì mua chuột cùng bản phím mới. Hay phải ghi nhớ một đống thông số và kiến thức nhất định mới chơi tốt để cải thiện kỹ năng cá nhân. Hầu hết, những người chơi từ vài nghìn trận trở lên đều biết rõ có thể di chuyển thế nào trên các bản đồ, tự hào về việc ghi nhớ điểm yếu xe tăng, phối hợp đồng đội mượt mà ra sao. Thật đau đầu phải không? Mình ở đây để biến những thứ khô khan về xe tăng trở thành thú vị. Hãy cùng bắt đầu với những cái nhất trong game nào. Nặng nhất và nhẹ nhất. Nhắc đến trọng lượng thì chúng ta đều nghĩ ngay đến Panzer 8 mouse. Ở số trước, mình đã nói về mouse bị Liên Xô thu giữ. Còn bây giờ, để xem chúa tể hủy diệt cầu đường này sẽ vượt sông bằng cách nào đây. Cục sắt di động nặng gần 200 tấn. Rất ít cây cầu thời đó đồng ý cho nó băng qua. Người Đức biết điều này, tất nhiên là không thể chờ xây một cây cầu mới hay tháo từng phần rồi mang sang kia sông. Rất mất thời gian. Tới lúc đó chắc quân đồng minh đến hỏi thăm rồi. Một giải pháp thú vị được đề xuất. Nó phải băng qua các chỗ cạn hoặc đi xuống đáy sông trong khi sử dụng ống thở để thông khí. Chỗ cạn thì không nói, nhưng cách thông khí lại hết sức đặc biệt. Vì mouse quá to và cồng kềnh, không thể tải hết. Nó phải đi cặp với một xe khác, vừa cung cấp khí, vừa cung cấp nhiên liệu. Mình có thể gọi tắt giải pháp này một cách vui vẻ: xe tăng thông nhau. Trên thực tế, tốc độ tối đa thử nghiệm chỉ khoảng 8 dặm trên 1 giờ. Đi xuống đáy sông sẽ trở thành tàu ngầm chậm nhất thế giới. Và quân đồng minh sẽ phải học thêm cách giăng lưới bắt con cá mouse nữa chứ. Rất may cho tổ hậu cần, nó chưa từng tham chiến. Không thì việc bảo trì bảo dưỡng sẽ khó khăn đến mức nào. Ngoài ra, tham vọng của Hitler quá lớn. Muốn trang bị khẩu 15cm thay vì 12,8cm chỉ vì nhìn giống súng đồ chơi trên mouse. Thì mấy ông kỹ sư Đức cũng thử nghiệm cho ông ấy vui. Còn chiếc xe nhẹ nhất game thì sao? Có liên quan đến chiếc mouse nói trên không? Câu trả lời là có. Mouse phát âm khá giống với chuột trong tiếng Anh và Gerard cũng có nghĩa là chuột. Đây chính là biệt danh của pháo chống tăng Renault UE57, chỉ nặng 2,5 tấn. Thực chất, UE57 là xe vận tải kéo pháo bọc thép được chế tạo và sử dụng ở Pháp từ năm 1932 tới năm 1940. Tuy là hàng Pháp nhưng số phận của nó khá là éo le. Một nguyên mẫu được chế tạo bởi lực lượng Pháp tự do tại Anh, sử dụng khẩu 57mm. Cuộc thử nghiệm thất bại và kế hoạch sản xuất bị hủy bỏ, trở lại kéo đồ tiếp. Trong khi đó, Đức thu được rất nhiều loại xe này, tái vũ trang 700 chiếc vào năm 1941 với những khẩu pháo nhỏ hơn 57mm kia. Ây chà, mọi người biết vì sao Pháp thua Đức rồi đó. Tuy là chiếc xe nhẹ cân nhất game, nhưng nó chỉ nhỏ thứ hai sau chiếc TKS-20. Hai tiểu xe tăng này chỉ chênh nhau đúng 60kg mà thôi. Nhanh nhất và chậm nhất. Tuy nặng vậy thôi, nhưng mouse không phải xe tăng có tốc độ chậm nhất trong game. Ngôi vương này thuộc về top 2, cây xúc xích nóng bỏng luôn bị kẻ địch thèm khát. 14km/h là tốc độ quá hoàn hảo để tổ kíp lái chiếc xe này nhâm nhi tách trà, tính xem mất bao nhiêu thời gian kẻ địch giải quyết xong đồng đội. Thậm chí khỏi phải đi đâu xa, quay ngang cái thân xe dài hơn cả mouse để chặn đường kẻ địch cũng là một ý hay. Chia sẻ vị trí này là Crusader SP. Tuy nhiên, ung thư bầu trời cấp 7 của anh có thể đi lùi với tốc độ 43km/h bởi khẩu pháo đặt ngược trên thân tăng hạng nhẹ. Bắn xong rút lui cứ phải gọi là đỉnh. Nói đến đi lùi nhanh nhất thì tăng bánh lốp EBR90 vượt xa cả EBR105. Khi nâng bánh lên, chiếc xe này có thể đạt tới 83km/h cả tiến cả lùi. Thực ra, xe tăng bánh lốp Pháp chiếc nào cũng chạy nhanh cả thôi, như cách quân Đức tiến vào Paris vậy. Với xe tăng bánh xích, chúng ta có chiếc Panzer 1C được giữ nguyên con số ngoài đời thực 79km/h. Phải nói rằng, mình đã có những phút giây giải trí trên chiếc xe này thời xưa. Nó cũng khá phổ biến đua xe bắn súng cấp thấp. Hiện tại, bạn có thể mua nó trong bộ sưu tập. Mất bao lâu để tiêu diệt mouse? Pháo chống tăng Panzer có thể tiêu diệt mouse dưới 1 phút, hay FV215B183 và 4005 chỉ cần bắn xuyên 2 phát đạn HESS.
Vậy có quá nhanh không khi mouse được ví như bong ke di động? Hãy để mình lấy ra chiếc xe tăng có sát thương trung bình mỗi phút thấp nhất game nhé. 4TB, xe tăng hạng nhẹ cấp 1 của Ba Lan, trang bị khẩu pháo cụt 47mm, sát thương mỗi phút gây ra chỉ khoảng 635, thấp nhất trong tất cả xe tăng hiện có trong game. Giả sử chiếc xe này có bắn xuyên mouse ở một vị trí nào đó thì cũng mất gần 5 phút mới giải quyết xong 3.000 máu kia. Mọi người đừng vội cười, chiếc 4TB được thử nghiệm hẳn 2 năm trời với quãng đường đi được 4.300 km mà không gặp bất cứ sự cố lớn nào. Uy tín hơn cả mouse, nhưng khi chuẩn bị sản xuất hàng loạt, dự án đã bị đánh trúng lảng. Ba Lan cho rằng thiết kế đã bị lỗi thời. Ai có thể hạ được một đội mouse? Có vẻ như mouse trở thành bia tập bắn hơi nhiều trong video này. Để mình chốt hạ chiếc xe tăng cuối cùng mang đủ số đạn xuyên giáp tiêu diệt được 16 chú chuột sắt, trong khi trận đấu thường chỉ có 15 xe mỗi bên thôi đấy nhé. Chiếc xe này từng khá hiếm ở thời điểm ra mắt. Cho đến năm 2018 phát hành bản 1.0, người chơi có thể tham gia một sự kiện chào mừng Game World PC thoát khỏi beta sau 8 năm. MTLS 1G14, xe tăng đầu tiên sở hữu 2 nòng đều bắn được trước cả Object 703 và nhánh ST2 của Liên Xô. Mình đã có video review, thử ghé qua để theo dõi nhé. MTLS mang tới 1.226 viên đạn, sát thương trung bình 40, tổng thiệt hại có thể gây ra lên tới 49.040 sát thương, trong khi cao nhất ở cấp 10 là 38.160 sát thương của chiếc E100 với khẩu 12,8cm. Con số trên mình chỉ lấy đạn xuyên giáp thôi. Nếu tính cả đạn nổ thì pháo tự hành M37 cấp 4 của Mỹ có thể tiêu diệt gấp 2 lần đội hình mouse nói trên. Quá là ấn tượng luôn. Ở phần cuối này, mình sẽ tổng kết nhanh cỡ nòng lớn nhất của các loại xe trong game. Với pháo tự hành, cỡ nòng lớn nhất 240mm của T92 HMC, bổ sung thêm đạn AP xuyên tốt nhất game. Với pháo chống tăng, bộ đôi FV215B, 183 và 4005 đang sở hữu khẩu 183mm hủy diệt. Với tăng hạng nặng, cỡ nòng 160mm của chiến thần BZ176 suýt chút nữa bị xoán ngôi bởi người đồng hương BZ75 đợt thử nghiệm khẩu lựu pháo 180mm. Với tăng hạng chung, quái thú Chimera sử dụng khẩu 127mm sát thương ngang cấp 10. Và tăng hạng nhẹ, ông Hoàng cháy nổ T49 cùng Sheridan vác khẩu lựu pháo 152mm làm nhiều bờ mông khiếp sợ. Cũng không ngờ đến cái nhất trong game có thể thú vị như vậy. Tất nhiên, những điều trên không giúp chúng ta chơi tốt hơn, nhưng chắc chắn nó sẽ đem lại một chút thả lỏng cơ thể thay vì phải lấp đầy kiến thức đau đầu. Số đặc biệt đơn giản là bổ sung những điều thú vị xoay quanh, đá xoáy thêm nhiều thứ khác. Nếu mọi người thấy hay và vui vẻ, đừng quên đăng ký kênh và thích video, tạo thêm động lực cho mình lên sóng nhiều số khác nhé. Chúc các bạn chơi game vui vẻ. Bye bye.